Venezuela rốt cuộc là một đất nước như thế nào? Đây là một trong những quốc gia có sự chênh lệch kinh tế lớn nhất thế giới. Nền kinh tế tăng trưởng âm liên tục nhiều năm. Thời kỳ đỉnh cao, GDP bình quân đầu người lên tới 15.692 đô la Mỹ, cao hơn nước ta khá nhiều. Năm 2018, tỷ lệ lạm phát đạt tới 1.300.000%. Có thể nhiều người chưa biết, con số này thực sự có ý nghĩa gì. Lạm phát nghiêm trọng khiến giá cả tăng vọt. Những món hàng trước đây chỉ vài chục, có thể tăng lên tới hàng triệu. Vào năm 2018, một con gà nặng 2,4 kg được bán với giá 14 triệu tiền địa phương. Một ly cà phê ở Caucasi có giá lên tới 2,5 triệu tiền địa phương. 3 trường đại học tại Venezuela đã cùng công bố một báo cáo dân sinh cho biết 87% dân số cả nước sống trong cảnh nghèo đói. Đến cuối năm 2018, tỷ lệ nghèo đói tại Venezuela đã lên tới 94%. Venezuela rơi vào tình trạng thiếu hụt vật tư toàn diện. Theo các báo cáo, tổng trọng lượng cơ thể trung bình của người dân cả nước giảm 10 triệu tấn. Đồng tiền mất giá nghiêm trọng, khiến người dân buộc phải dùng đô la Mỹ để giao dịch phòng rủi ro. Cần biết rằng Venezuela là một trong những quốc gia có trữ lượng dầu mỏ lớn nhất thế giới. Thông thường, những nước giàu dầu mỏ đều khá giàu có, như khu vực Trung Đông tiêu biểu là Ả Rập Xê Út là ví dụ điển hình. Vậy thì, vì sao lạm phát ở Venezuela lại nghiêm trọng như vậy? Nguyên nhân không chỉ đến từ một yếu tố duy nhất. Trước hết, nền kinh tế Venezuela phụ thuộc quá mức vào xuất khẩu dầu mỏ. Dầu mỏ chiếm khoảng 95% tổng thu nhập xuất khẩu. Năm 2014, giá dầu sụt giảm mạnh, từ khoảng 100 đô la Mỹ mỗi thùng, giảm xuống còn 26 đô la Mỹ mỗi thùng vào năm 2016. Tuy nhiên, chi phí khai thác dầu của Venezuela lại rất cao, khiến doanh thu từ dầu mỏ lao dốc nghiêm trọng. Trong khi đó, phần lớn nhu yếu phẩm của quốc gia này gần như hoàn toàn phụ thuộc vào nhập khẩu, dẫn đến giá cả liên tục tăng cao. Cộng thêm vào năm 2019, Mỹ áp đặt các lệnh trừng phạt nghiêm khắc lên Venezuela, cấm các quốc gia khác mua dầu của Venezuela. Việc thiếu công nghệ và thiết bị tiên tiến từ Mỹ khiến sản lượng dầu của Venezuela giảm dần qua từng năm. Chẳng bao lâu, người dân Venezuela đến cả nhu cầu tối thiểu cũng không thể đáp ứng. Tuy nhiên, sau khi chiến tranh Nga đến Ukraine bùng nổ, giá năng lượng toàn cầu tăng mạnh, tình hình này mới phần nào được cải thiện. Venezuela từng là một trong những quốc gia giàu có nhất Nam Mỹ, chỉ trong vài chục năm ngắn ngủi, từ top 10 thế giới về thu nhập bình quân đầu người, rơi xuống nhóm 20 nước cuối bảng về GDP bình quân. Venezuela có diện tích 916.400 km², nhỏ hơn Tây Tạng của Trung Quốc một chút. Dân số khoảng 28,4 triệu người, là một quốc gia có quy mô trung bình, nằm ở phía bắc lục địa Nam Mỹ, giáp bờ Brazil. Ngôn ngữ chính thức là tiếng Tây Ban Nha, phần lớn dân cư là hậu duệ của người Tây Ban Nha và người bản địa châu Mỹ. Cũng có một số ít người da đen và da trắng. Thủ đô là Caucasi. Venezuela còn nổi tiếng thế giới vì sản sinh nhiều mỹ nhân. Trên các đấu trường sắc đẹp quốc tế, đã giành được hơn 60 danh hiệu hoa hậu lớn. Trong thời kỳ kinh tế suy thoái, tỷ lệ thất nghiệp vượt quá 50%, nhiều gia đình dốc toàn bộ tài sản để cho con em theo học các khóa đào tạo thi hoa hậu. Bởi chỉ cần giành được giải là có thể nhận phần thưởng hàng triệu đô la Mỹ và tìm được công việc có thu nhập cao. Qua đó thay đổi tầng lớp xã hội. Các ngân hàng địa phương còn tung ra các khoản vay làm đẹp để hỗ trợ các cô gái nghèo theo đuổi ước mơ. Mỗi năm trên toàn quốc có rất nhiều người tham gia thi hoa hậu, số lượng đăng ký lên tới hơn 100.000 người. Cuối cùng chỉ có khoảng 20 đến 30 thí sinh vào vòng chung kết. Đại diện Venezuela tham gia thi đấu quốc tế, độ khó còn cao hơn cả thi công chức. Về mặt quân sự, hệ thống quốc phòng của Venezuela bao gồm quân đội chính quy và lực lượng dân quân, trong đó quân đội chính quy có khoảng 130.000 binh sĩ. Venezuela hiện nay đang dần chuyển hướng xuất khẩu dầu mỏ từ Mỹ sang các quốc gia châu Á, trong đó phần lớn chảy vào Trung Quốc và Nga, khiến kinh tế dần phục hồi chậm rãi. Nếu sống trong một đất nước như vậy, bạn sẽ lựa chọn làm gì?